Những ảnh hưởng của các vấn đề tình dục trong hôn nhân. Khi các vấn đề tình dục xuất hiện, một số cặp vợ chồng bỏ nhau một cách đơn giản và không hề cố gắng tìm cách giải quyết những khó khăn của họ. Có thể họ có một nỗi sợ hãi nào đó nếu để thảo luận về những sự thất vọng của nhau, hoặc họ tin rằng mọi thứ sẽ chẳng bao giờ tốt hơn được. Một số những người khác thì phát triển các triệu chứng thể chất, những cơn đau đầu, những cơn đau vùng bụng, mệt nhọc hoặc dày dò trong cảm xúc. Tất cả những biểu hiện đó che đậy vấn đề tình dục và đem lại một sự tiếc nuối đối với sự kiên nhịn. Thật đáng ngạc nhiên vì có một số lớn của các cuộc hôn nhân của những người trẻ tuổi hoàn toàn không có việc làm tình. Điều này có thể là rất khó đối với một người đàn ông muốn có sự trọn vẹn trong tình dục. Thêm vào đó, sự né tránh tình dục, những khó khăn về tình dục trong hôn nhân có thể dẫn tới một vài ảnh hưởng chủ yếu sau đây. 1. Thiếu khả năng thể hiện. Hàng sa số sách báo và những kết quả nghiên cứu đã miêu tả về các triệu chứng và các nguyên nhân của các vấn đề tình dục phổ biến trong hôn nhân. Những triệu chứng này bao gồm sự rối loạn chức năng tạo sự cực khoái, thường được biết nhiều hơn như là sự lạnh nhạt, một điều kiện mà người đàn bà không thể hoặc không vui vẻ trong sự kinh nghiệm được sự thích thú tình dục trọn vẹn, bao gồm cả sự cực khoái, một điều kiện làm lối vào âm đạo đóng chặt khi có sự thâm nhập được cố gắng, làm rối loạn chức năng cương cứng, cũng được biết đến như là sự bất lực. Người đàn ông thiếu khả năng đạt đến hoặc duy trì sự cương cứng, xuất tinh sớm, sự xuất tinh dịch, với một sự mất mát kết quả của sự cương cứng ngay trước đó, tại lúc đó, hoặc ngay sau khi đưa dương vật vào trong âm đạo. Xuất tinh muộn, ngược lại của sự xuất tinh sớm, điều này xảy ra khi dương vật vẫn cương cứng nhưng sự xuất tinh không xảy ra, và quan hệ tình dục đau đớn. Trong khi mỗi vấn đề này có thể có một nền tảng vật lý, nguyên nhân cũng có thể thuộc tâm lý. Điều này đem lại một ví dụ khác về dòng lẫn quẩn đã được đề cập đến trong phần trước của chương. Những rào cản về tâm lý đối với việc trọn vẹn tình dục thường xuất hiện đầu tiên bởi vì những nỗi sợ hãi và những thái độ này tình dục không thỏa mãn. Sự nhận biết rằng quan hệ tình dục không được thỏa mãn, kế đến làm tăng các nỗi sợ hãi cao hơn và tạo ra những rào cản về tâm lý càng mạnh mẽ hơn. Lần lượt điều này làm cho sự trọn vẹn tình dục càng không giống như trước. Lúc đó, điều này sẽ trở nên khó khăn hơn để phân biệt các nguyên nhân từ những ảnh hưởng. 2. Tự đánh giá bản thân thấp. Sự tự đánh giá bản thân thấp thường đi đôi với khả năng tình dục, đặc biệt là ở đàn ông. Nếu như việc quan hệ tình dục không được thỏa mãn cho nhau, cả người chồng lẫn người vợ đều có thể có nhiều nghi ngờ về nhau, về khả năng tình dục của họ. Thỉnh thoảng những nghi ngờ này được nổi bật lên khi một trong hai người phối ngẫu đưa cực về sự hạn chế đó. Chẳng hạn như, nếu như một người đàn ông không thể duy trì sự cương cứng hoặc thức tỉnh sự ham muốn nơi vợ mình, anh ta có vẻ như kinh nghiệm được một sự mất mát lòng tự tin về những khả năng làm tình và những khả năng của người đàn ông của mình. Nếu như người vợ của anh đùa giỡn về sự thật anh có thể đang mất dần sự cường dương của anh, điều này như là một cơn gió lớn hơn nổi lên thổi tạt vào sự tự đánh giá bản thân của anh, và khả năng thể hiện tình dục của anh sẽ bị ngăn chặn xa hơn nữa. 3. Sự lựa chọn những thay thế. Khi tình dục trong hôn nhân không thỏa mãn, các ông chồng và các bà vợ thường thay đổi các hoạt động thay thế. Những hoạt động này bao gồm sự thủ dâm, những sự tưởng tượng gia tăng. Những sự tưởng tượng này trở nên một thứ thay thế thứ hai tốt nhất đối với thứ thực tế hoặc tình dục ngoài hôn nhân. Những chuyện như thế thường xảy ra như là một kết quả nghiên cứu về các vấn đề tình dục trong hôn nhân, nhưng thay vì có được hy vọng trong sự trọn vẹn, những chuyện như thế có thể thường hướng tới lầm lỗi, những lo sợ về việc phải giữ bí mật và thất vọng nhiều hơn trong hôn nhân, tình dục và thất vọng cá nhân nhiều hơn. 4. Các mối quan hệ trở nên xấu đi. Các vấn đề tình dục có thể tạo ra sự giận dữ, phẫn nộ, căng thẳng bên trong, thiếu lòng kiên nhẫn và sự giao tiếp gãy đổ. Điều này có thể hoàn toàn là đơn giản để kết luận rằng các vấn đề tình dục sẽ hướng tới việc ly hôn, nhưng là chính xác để kết luận rằng những căng thẳng tình dục cùng với những sức ép khác trong hôn nhân góp phần vào những sự gãy đổ trong hôn nhân. Thật là khó để có một cuộc hôn nhân thật sự tốt đẹp khi cũng có những sự không hài lòng hay những sự không thỏa mãn tình dục và những sự thiếu khả năng trong tình dục. 5. Động cơ gia tăng. Một vài cặp, ít hơn chúng ta có thể nghĩ, đối diện với các vấn đề tình dục của họ với một sự quyết định mới để làm tình tốt hơn, cởi mở đưa ra những lời đề nghị, không có hướng để khiển trách lẫn nhau, và vui vẻ cùng giải quyết các vấn đề. Những cặp vợ chồng này luôn luôn thấy được sự cải thiện trong các mối quan hệ tình dục và trong cuộc hôn nhân của họ. Những người này là những người cùng với những người tư vấn có vẻ như có thể cùng làm việc chung với nhau nhiều nhất.